Thi công sân vườn nhiệt đới là sự kết hợp giữa vẻ đẹp rực rỡ của thiên nhiên và tinh thần tĩnh lặng của thiền định. Chúng tôi mang đến không gian nơi sắc xanh nhiệt đới hòa quyện cùng nhịp thở nhẹ nhàng của gió, tiếng nước róc rách và ánh sáng dịu êm. Mỗi mảng cây, mỗi lối đi hay điểm nhấn đều được sắp đặt có chủ ý để tạo nên sự cân bằng, giúp tâm trí được thư giãn tự nhiên. Với kinh nghiệm và sự am hiểu về cảnh quan, chúng tôi thiết kế sân vườn không chỉ đẹp mà còn giàu năng lượng, mang đến cảm giác chữa lành ngay từ khoảnh khắc bước vào. Những tán dừa, bụi chuối kiểng, thảm cỏ xanh mượt và hồ nước nhỏ trở thành nơi nương tựa của sự bình yên. Hãy để chúng tôi cùng bạn kiến tạo một khu vườn nhiệt đới thiền đầy sinh khí và tĩnh lặng.